Laudetur Jesus Christus, ngợi khen Chúa Giêsu Kitô. Việt Catholic xin kính chào quý vị và anh chị em trong tình yêu thương của Chúa Kitô và mẹ Maria. Quý vị và anh chị em đang theo dõi phóng sự đặc biệt của chương trình Thế giới nhìn từ Vatican về chuyến tông du Peru của Đức Thánh Cha Francisco. Kính thưa quý vị và anh chị em, như chúng tôi đã tường trình, sáng thứ Năm 18 tháng Giêng năm 2018, Đức Thánh Cha đã giã từ Santiago để bay tới phi trường quốc tế của thành phố cảng Iquique ở mạn cực Bắc Chí Lợi và cử hành thánh lễ tại công viên Lopio vào lúc 11 giờ rưỡi. Đức Thánh Cha Francisco trở thành vị giáo hoàng đầu tiên cử hành phép hôn phối trên máy bay. Bí tích này có ý nghĩa rất nhiều, Carlos và Paula nói, trong khi mắt họ vẫn còn đọng những giọt lệ vì vui mừng. Trước đó vài phút, họ vẫn còn tất bật phục vụ bánh mì và các thức uống cho hành khách trên chuyến bay Santiago Iquique. Anh là một người quản lý và chị là một tiếp viên hàng không. Sau khi kết hôn dân sự, họ đã dự định làm phép cưới trong nhà thờ, nhưng trận động đất năm 2010 đã hủy hoại nhà thờ giáo xứ của họ ở Santiago de Chile. Nhưng bây giờ, họ chính thức là một cặp vợ chồng theo đúng phép đạo, vì lần đầu tiên một vị giáo hoàng đã cử hành phép hôn phối trên máy bay. Sau khi được chụp hình chung với Đức Thánh Cha Francisco, họ xin Ngài ban phép lành cho họ. Đức Thánh Cha đã hỏi họ đã lập gia đình chưa? Họ trả lời rằng họ là đôi vợ chồng, nhưng chỉ mới kết hôn dân sự vì trận động đất. Và bất ngờ, Đức Giáo Hoàng hỏi họ có muốn được Ngài cử hành phép hôn phối ngay tại chỗ không? Họ đương nhiên gật đầu đồng ý. Chủ nhân của hãng hàng không LATAM là ông Ignacio Quito và Đức ông Mauricio Rueda là người lo việc tổ chức các chuyến tông du của Đức Giáo Hoàng, là những nhân chứng chính thức. Đức Thánh Cha cử hành nghi lễ trong khi chiếc Airbus đang bay ở độ cao 10.900 mét và Ngài nói, tôi hy vọng rằng những gì anh chị làm ngày hôm nay sẽ truyền cảm hứng cho các cặp vợ chồng khác trên thế giới. Giấy chứng nhận kết hôn được lập ngay sau đó trên một tờ A4 đơn giản bằng tiếng Tây Ban Nha. Vào ngày 18 tháng 1 năm 2018, trên chuyến bay của Đức Giáo Hoàng từ Santiago đến Iquique, ông Carlosio Fadi Elorriaga và bà Paula Podes Ruiz đã kết hôn với sự có mặt của nhân chứng Ignacio Quito. Đức Thánh Cha Francisco xác nhận sự ưng thuận của họ. Trước khi tuyên bố chúng tôi là vợ chồng, anh Carlos, người Chí Lợi, gốc Ý, nói, Đức Giáo Hoàng mỉm cười hỏi tôi, anh có chắc không đó? Carlosio Fadi, 41 tuổi, và Paula Podes Ruiz, 39 tuổi, có hai con gái, Rafaela, 6 tuổi, và Isabella, 4 tuổi. Đây là đám cưới đầu tiên được tổ chức bởi một vị giáo hoàng trên bầu trời. Ban chiều, Ngài đã giã từ Chí Lợi lúc 5 giờ để bay tới thủ đô Lima của Peru. Sau 2 giờ 15 phút bay, máy bay của Đức Thánh Cha đã đáp xuống phi trường quốc tế Lima, thủ đô của Peru. Thảo Ly xin được điểm qua với quý vị và anh chị em một vài nét về giáo hội tại quốc gia này. Kính thưa quý vị và anh chị em, trước thềm chuyến tông du của Đức Thánh Cha Francisco tới Chí Lợi và Peru, Đức Hồng Y Juan Luis Capriani Tone là tổng giám mục thủ đô Peru đã viếng thăm Roma và gặp Đức Giáo Hoàng trong một cuộc trò chuyện tập trung chủ yếu vào chuyến viếng thăm sắp tới của Ngài tại quốc gia này. Nói với các phóng viên sau cuộc gặp gỡ này, Đức Tổng giám mục nói rằng vị giám mục Roma sẽ thấy tại Peru một đức tin sống động với những biểu hiện của lòng đạo đức bình dân. Đức Hồng Y cho biết, châu Mỹ Latin và đặc biệt Peru vẫn duy trì được một nền văn hóa Kitô vững vàng, nơi các giá trị truyền thống về hôn nhân và gia đình đặc biệt được diễn xướng qua quảng đại quần chúng. Peru là một quốc gia Công giáo, và trong khi các hình thức hôn nhân truyền thống và đời sống gia đình bị đe dọa bởi các hệ tư tưởng thế tục ngày càng tăng lên, người ta vẫn thường thấy tại Hoa Kỳ và nhiều quốc gia khác ở châu Âu, việc bảo vệ hôn nhân tại Peru mạnh hơn rất nhiều. Đất nước này cũng có truyền thống kháng cự quyết liệt đối với vấn đề phá thai, với khoảng 89% dân số ủng hộ cho chính nghĩa phò sinh. Vì lý do này, Đức Hồng Y Cipriani nói rằng Ngài tin rằng chuyến tông du của Đức Giáo Hoàng
là một cơ hội để thế giới nhìn vào châu Mỹ Latin và học hỏi từ tấm gương đức tin của họ. Niềm tin này được thể hiện ở Peru thông qua các hình thức của lòng đạo đức bình dân một cách đa dạng và đầy màu sắc như rước lễ, cầu nguyện trong gia đình và nơi công cộng. Trong số những lễ hội lớn nhất trong năm, cần phải kể đến các cuộc rước vào ngày lễ Minh Máu Thánh Chúa, một ngày lễ khác rất đặc biệt của Peru là ngày lễ Chúa ban nhiều phép lạ. Đức Hồng Y nói, lòng đạo đức bình dân nổi tiếng của Peru sẽ khích lệ Đức Thánh Cha Francisco rất nhiều vì Ngài sẽ nhìn thấy ở mọi nơi. Đức Hồng Y cho biết thêm, đất nước này rất đa dạng về địa lý và sắc tộc. Vì vậy thực tế va chạm của các giám mục Peru dọc bờ biển, trên núi hoặc trong rừng rất khác nhau. Với 50 giám mục đại diện cho những khu vực rất khác biệt này, cố gắng kết hợp tất cả mọi thứ vào một cuộc họp thường không phải là dễ dàng. Tại Peru, có những giáo phận chỉ có 100.000 dân, trong khi những nơi khác như tại Lima có 10 triệu người. Một số phần rất phát triển, trong khi tại một số khu vực khác người dân sống nghèo đói cùng cực. Chương trình của chúng tôi đến đây là hết. Xin quý vị và anh chị em giúp phổ biến rộng rãi chương trình này đến với gia đình, thân quyến và bạn bè xa gần như một cách thức để truyền giáo. Mọi kiến đóng góp xin gửi về địa chỉ tv@vietcatholic.net. Xin cảm ơn và hẹn gặp lại quý vị và anh chị em trong lần phát hình tới. Laudetur Jesus Christus, ngợi khen Chúa Giêsu Kitô.